Salad không chỉ là một món ăn nhẹ nhàng tốt cho sức khỏe mà còn trở nên hấp dẫn hơn nếu mình biết kết hợp với nhiều loại sốt ngon. Vì vậy hôm nay mình sẽ chia sẻ 3 loại sốt cực kỳ dễ làm này, nguyên liệu thì dễ kiếm, từ các bé nhỏ đến người lớn đều rất là thích. Có thể làm một lần và bảo quản lâu được trong tủ lạnh. Rất là phù hợp với những người bận rộn này nhưng vẫn muốn có một bữa ăn nhanh, gọn gàng, tươi ngon và đầy đủ dưỡng chất. Bây giờ mình cùng bắt đầu ha. Sốt đầu tiên mình muốn giới thiệu là sốt mè đen. Lợi ích sức khỏe nổi bật của mè đen có thể kể đến như là tốt cho xương khớp nhờ vào hàm lượng canxi và magie cao. Ngoài ra thì mè đen còn làm đẹp cho da và tóc nhờ vào chất béo lành mạnh và chất chống oxy hóa. Bởi vậy đây cũng là một loại sốt mà mình rất là thích. Mè đen này mình đã rang lên cho thật là thơm và sau đó xay lại cho mịn. Cho mayonnaise, bột mè đen, dầu mè, giấm táo, muối, mật ong và nước vào trong một cái tô, sau đó khuấy đều. Mọi người cũng có thể tùy chỉnh lượng giấm hoặc là bột mè đen, tùy vào sở thích cá nhân của mọi người nha. Sốt mè đen này mình có thể dùng ngay lập tức hoặc là mình bỏ vào hũ thủy tinh, bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh và dùng dần trong khoảng 1 tuần. Và sốt thứ hai là sốt balsamic. Đây là một loại sốt có vị chua ngọt nhẹ nhàng, rất là hợp với người lớn và trẻ em. Lợi ích sức khỏe của loại sốt này có thể kể đến như tốt cho tim mạch vì có dầu ô liu là chất chống oxy hóa. Ngoài ra thì giấm balsamic giúp hỗ trợ đường tiêu hóa rất là tốt. Trộn đều giấm balsamic, mật ong, mù tạt Dijon, muối và tiêu xay. Sau đó mình từ từ cho thêm dầu ô liu vào, vừa thêm vào vừa khuấy liên tục để dầu ô liu được hòa quyện hoàn toàn lại với các nguyên liệu khác. Nêm nếm và điều chỉnh gia vị cho hợp khẩu vị với gia đình nhà mình. Sau đó bỏ sốt vào trong hũ kín, bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh. Thời gian sử dụng là từ 7 đến 10 ngày. Rắc salad cho các cô ăn nhé. Nấu, con bỏ cái chân xuống. Các cô bỏ cái chân xuống cho đẹp cho mẹ nào. Hôm nay nhà mình ăn gà nướng mật ong. Bé nhỏ nhà mình thì rất là thích sốt mè đen, còn chị gái lớn thì rất là thích sốt balsamic. Cái nào ngon? Bố ăn cái này này. Mẹ ngồi đây. Ngon không? Sốt mè chứ. Ngon, mẹ ăn ngon. Sốt mè ngon hả? Thơm mốc cho mẹ không? Thank you. Sốt này mẹ làm ngon quá. Khi cuộc đời cho bạn quả quýt thì bạn sẽ làm gì? Còn mình thì vắt ra và làm sốt trái quýt nha.
Vắt ra 100ml nước quýt cùng với 30ml nước cốt chanh, sau đó trộn tất cả lại. Thêm mật ong, muối, tiêu và lá kinh giới khô, cho tất cả vào tô khuấy đều. Sốt này mình có thể bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh và dùng dần từ 5 đến 7 ngày. Nếu không có lá kinh giới khô, mọi người có thể thay thế bằng lá ngò rí nha. Mình thấy cũng rất là thơm. Sốt này ngoài dùng để trộn salad thì mình cũng có thể làm thành món gà sốt quýt mật ong, hoặc là làm sốt cho món cá hồi cũng rất hợp và ngon nha. Và đây là bữa trưa sau khi đi tập gym về của mình. Một phần salad rau củ ăn kèm cùng với đậu hũ chiên giòn bằng nồi chiên không dầu. Mình chọn kết hợp cùng với sốt trái quýt có vị chua ngọt dịu nhẹ, thơm thơm, cực kỳ dễ ăn, vừa nhanh gọn lại tốt cho sức khỏe. Vậy là mình vừa chia sẻ xong 3 loại sốt salad, giúp cho món salad của mình trở nên ngon miệng và phong phú hơn. Hy vọng video này sẽ giúp cho mọi người có thêm những lựa chọn mới mẻ, dễ làm và phù hợp với tất cả mọi người trong gia đình. Chúc mọi người ăn được nhiều salad hơn nha, khỏe mạnh mỗi ngày hơn nè. Bye mọi người và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Nhớ xem những show mới và trước đây trên kênh Mẹ Trẻ, Bố Già.